Trước khi bạn kịp chớp mắt lần nữa, bạn đã di chuyển 500 km trong vũ trụ, và đó là thứ yên bình nhất đang xảy ra lúc này. Ngoài kia, vũ trụ đang che giấu những bí mật đáng sợ đến mức nếu bạn biết sự thật, bạn sẽ không bao giờ nhìn bầu trời đêm theo cách cũ nữa. Chào mừng bạn đến với một nơi mà vật lý thông thường phải chào thua. Một nơi mà một thìa vật chất có thể nặng hơn cả đỉnh Everest. Một nơi mà bóng tối không chỉ là sự vắng mặt của ánh sáng, mà là thứ đang xé toạc mọi thứ ra từng mảnh. Chúng ta gọi nó là vũ trụ, nhưng đêm nay hãy gọi nó bằng cái tên thật, cỗ máy của những điều kỳ lạ. Hãy bắt đầu với những con quái vật, hố đen. Bạn nghĩ chúng to ư? Chưa đủ đâu. Ngay tại trung tâm thiên hà M87, cách chúng ta 55 triệu năm ánh sáng, có một hố đen nặng 6,5 tỷ lần mặt trời. Ánh sáng đi vào đó sẽ không bao giờ trở lại. Thời gian ở rìa của nó sẽ trôi chậm lại và gần như đứng yên. Nếu bạn rơi vào hố đen đó, bạn sẽ thấy tương lai của cả vũ trụ lướt qua trước mắt mình trong một khoảnh khắc. Nhưng đó vẫn chưa phải kẻ lớn nhất. Theon 618, một con quái vật thực sự, nặng 66 tỷ lần mặt trời. Hãy tưởng tượng, toàn bộ hệ mặt trời của chúng ta, từ mặt trời đến sao Hải Vương, chỉ là một chấm nhỏ so với vùng không gian mà nó bẻ cong. Nó nuốt chửng các ngôi sao như chúng ta ăn bỏng ngô, và hàng tỷ năm qua, nó vẫn đang trong cơn đói khát. Nhưng vũ trụ không chỉ có những kẻ khổng lồ, nó còn có những sát thủ tí hon. Khi một ngôi sao lớn gấp 10 lần mặt trời chết đi, nó không biến mất một cách nhẹ nhàng. Nó gào thét trong một vụ nổ siêu tân tinh. Và lõi của nó sụp đổ. Các nguyên tử bị nghiền nát, electron bị ép vào proton tạo thành neutron. Kết quả là gì? Một sao neutron, một quả cầu rộng chỉ 20 km, nhỏ hơn Hà Nội. Nhưng hãy thử cầm một thìa vật chất từ nó lên. Chiếc thìa đó sẽ nặng 5 tỷ tấn, tương đương 900 kim tự tháp khi ra đè lên tay bạn. Nó quay hàng trăm vòng mỗi giây. Bề mặt của nó cứng hơn kim cương 10 tỷ lần. Một ngọn núi trên đó chỉ cao vài mm, vì trọng lực của nó mạnh đến mức san phẳng mọi thứ. Nếu trái đất đến gần một sao neutron, chúng ta sẽ bị xé thành một dòng nguyên tử dài như sợi mì trước cả khi chạm vào bề mặt. Vậy cái gì đã tạo ra sao neutron? Một cái chết của một ngôi sao, nhưng là cái chết đẹp nhất vũ trụ. Và còn hiện tượng siêu tân tinh. Trong vài tuần ngắn ngủi, một ngôi sao đang hấp hối sẽ bùng nổ với năng lượng mạnh đến mức nó tỏa sáng hơn cả thiên hà chứa nó. Hơn 100 tỷ ngôi sao bị lu mờ bởi một ngôi sao duy nhất. Ánh sáng từ vụ nổ đó mang theo canxi trong xương bạn, sắt trong máu bạn, vàng trên nhẫn cưới của bạn. Chúng ta được tạo ra từ tro bụi của những ngôi sao đã chết. Mối nguyên tử trong cơ thể bạn từng nằm trong tim của một siêu tân tinh cách đây hàng tỷ năm. Bạn, theo nghĩa đen, là con của các vì sao. Và ngay lúc này, ở một thiên hà xa xôi, một siêu tân tinh khác vừa bùng nổ. Chúng ta chưa thấy nó, nhưng ánh sáng của vụ nổ đó đang trên đường đến đây. Chúng ta luôn nghĩ hành tinh phải xoay quanh một ngôi sao, như trái đất cần mặt trời. Nhưng vũ trụ lại thích phá vỡ quy tắc. Cách chúng ta 2.000 năm ánh sáng, có một hành tinh tên là OGLE 2016 BLG 1195LB. Nó lạnh lẽo, cô đơn và quay quanh một ngôi sao nhỏ mờ nhạt. Nhưng đó vẫn là một trường hợp may mắn. Bởi vì ngoài kia có hàng tỷ hành tinh không có mặt trời. Những hành tinh lang thang. Chúng bị văng khỏi hệ sao mẹ từ khi còn non trẻ. Từ đó, chúng trôi dạt trong bóng tối vĩnh cửu, lạnh tới âm 270 độ C. Không bình minh, không hoàng hôn, chỉ có đêm đen kéo dài hàng tỷ năm. Hãy tưởng tượng một thế giới rộng như trái đất, lang thang một mình giữa các vì sao. Có lẽ ngay bây giờ, một kẻ lang thang như thế đang lướt qua hệ mặt trời của chúng ta, mà ta không hề hay biết. Vậy ngôi nhà của chúng ta thì sao?
Dải ngân hà. Bạn đang đứng trên một chiếc đĩa khổng lồ chứa 400 tỷ ngôi sao, và cả chiếc đĩa này đang quay. Nhưng một vòng quay hoàn thành trọn vẹn sẽ mất bao lâu? Nó sẽ vào khoảng 225 triệu năm. Lần cuối cùng hệ mặt trời ở vị trí này trong thiên hà, khủng long mới bắt đầu xuất hiện trên trái đất. Toàn bộ lịch sử loài người, từ người tối cổ đến khi bạn xem video này, chỉ là một cái chớp mắt trong một vòng quay của ngân hà. Và dải ngân hà chỉ là một trong 2.000 tỷ thiên hà. Một vài trong số đó chứa hàng nghìn tỷ ngôi sao. Thiên hà IC1101 lớn đến mức nếu dải ngân hà là một thành phố thì nó là cả một châu lục. Ánh sáng mất 6 triệu năm mới đi hết quãng đường từ đầu này sang cây của nó. Bên trong nó có thể có hàng nghìn nền văn minh hoặc không có gì cả. Chúng ta sẽ không bao giờ biết được. Bạn nghĩ ngoài không gian đã lạnh rồi ư? Nhiệt độ âm 270 độ C phải chăng là giới hạn? Sai rồi. Nơi lạnh nhất vũ trụ không nằm ngoài không gian, nó nằm ngay trên trái đất trong các phòng thí nghiệm. Tinh vân Boomerang, nơi lạnh nhất tự nhiên là âm 272 độ C, chỉ nhỉnh hơn độ không tuyệt đối một chút. Ở đó, nguyên tử gần như ngừng chuyển động, thời gian như bị đóng băng. Nhưng có thứ còn đáng sợ hơn cả cái lạnh, đó là sự giãn nở. Vũ trụ không chỉ đang nở ra, nó đang nở ra nhanh hơn mỗi giây, được đẩy bởi một thứ gọi là năng lượng tối. Hãy tưởng tượng, bạn vẽ các chấm trên một quả bóng bay rồi thổi lên. Các chấm sẽ xa nhau hơn. Giờ hãy tưởng tượng quả bóng đó tự thổi chính nó, và tốc độ thổi ngày càng nhanh. Đó chính là vũ trụ. Các thiên hà đang chạy trốn khỏi chúng ta. Một ngày nào đó, trong hàng tỷ năm nữa, bầu trời đêm sẽ trống rỗng. Mọi thiên hà khác sẽ ở xa đến mức ánh sáng của chúng không bao giờ tới được với chúng ta. Những nền văn minh tương lai sẽ nhìn lên và nghĩ rằng dải ngân hà là tất cả những gì còn tồn tại. Vậy thứ gì đang đẩy vũ trụ ra xa? Chúng ta gọi nó là năng lượng tối. Nhưng gọi tên không có nghĩa là hiểu được. Nó chiếm 68% vũ trụ. Cùng với vật chất tối, những thứ chúng ta không thấy chiếm 95% mọi thứ. Điều đó có nghĩa là mọi ngôi sao, mọi hành tinh, mọi thiên hà bạn từng thấy chỉ là 5% câu chuyện. 95% còn lại là một bí ẩn. Năng lượng tối ở khắp mọi nơi. Nó ở trong căn phòng này, ở trong cơ thể bạn. Nó đang đẩy từng nguyên tử của bạn ra xa nhau. Chỉ có trọng lực mới giữ bạn không bị xé toạc. Nhưng trong không gian liên thiên hà, nơi trọng lực yếu, năng lượng tối chiến thắng, và nó đang thắng với tốc độ ngày càng khủng khiếp. Chúng ta không biết nó là gì, không biết nó từ đâu đến, không biết liệu một ngày nó có ngừng lại không, hay nó sẽ xé toạc cả các nguyên tử, kết thúc vũ trụ trong một vụ xé lớn. Vậy sau tất cả những điều đáng sợ đó, chúng ta ở đâu? Chúng ta ở đây, trên một hòn đá xanh mỏng manh, quay quanh một ngôi sao bình thường, trong một nhánh xoắn ốc của một thiên hà như bao thiên hà khác ngoài kia. Vũ trụ chứa hố đen nuốt chửng cả thiên hà, chứa sao neutron quay nhanh hơn máy xay sinh tố trong nhà của bạn, chứa những hành tinh mồ côi lang thang trong đêm vĩnh cửu, và chứa một năng lượng vô hình đang xé toạc không gian. Nhưng cũng chính vũ trụ đó đã tạo ra bạn, từ tro bụi của siêu tân tinh, cho bạn một bầu trời để tò mò, cho bạn một bộ não để đặt câu hỏi. Có lẽ bí mật đáng sợ nhất không phải là hố đen hay năng lượng tối. Bí mật đáng sợ nhất là giữa một vũ trụ rộng lớn, lạnh lẽo và hỗn loạn, lại tồn tại một thứ nhỏ bé biết tự hỏi tại sao. Và câu trả lời vẫn đang ẩn giấu ngoài kia, trong bóng tối giữa các vì sao. Bạn có đủ can đảm để tiếp tục tìm kiếm không? Cảm ơn bạn đã tham gia hành trình khám phá ngày hôm nay. Hãy nhớ đăng ký theo dõi kênh Lược Sử Ngày Mai để cập nhật những tin bài mới nhất nhé. Hẹn gặp lại bạn trong những video thú vị lần sau. Nếu bạn yêu thích nội dung của kênh và muốn ủng hộ tụi mình tiếp tục ra mắt những video chất lượng, đừng quên ghé thăm đường link Shopee của kênh để đặt hàng mà tụi mình đã để trong phần miêu tả của video này nhé. Hoặc bạn có thể donate cho kênh bằng cách quét mã trên màn hình. Để hoàn thành video này, tụi mình đã phải bỏ ra từ 10 đến 20 tiếng cho việc nghiên cứu, viết kịch bản, thu âm và dựng phim.
Mỗi sự ủng hộ của bạn là một động lực to lớn để kênh tiếp tục phát triển và mang thêm các kiến thức bổ ích đến gần hơn với tất cả mọi người. Cảm ơn bạn đã xem video và hẹn gặp lại ở những video clip tiếp theo.